Vẫn thơ tình về một người đàn bà không có tên. Nhớ em như nhớ một miền xa, không bao giờ trở về, không bao giờ đi tới. Gió thổi qua ngôi nhà tối, mùa đông cây gầy lá rơi, mùa đông bao nhiêu người chết, tiếng súng tiếng loa gầm thét. Đêm dài buồn bã nhớ em, như một dòng sông nước xiết. Ngọn khói khi cây nến tắt, đồng lúa sau kỳ bão lụt, tình yêu giữa ngày đắng cay. Bây giờ đã mùa hạ nóng, cuộc đời quanh quẩn như xưa, chật chội đến thành u uất, nhàm chán đến thành tức giận. Em vẫn như một miền xa, chẳng bao giờ anh đi tới. Vẫn chưa có một ngày vui để lòng thảnh thơi nhớ lại, chỉ có những cột đèn mưa, mái phố xám nâu hiu quạnh, con đường dài bụi trắng, nhịp cầu chờ đợi mênh mông. Em ơi em có buồn không, thành phố đang thời hỗn loạn, nghèo túng lọc lừa bội phản, giết người trộm cắp khắp nơi, con người nói với con người những lời hằn thù sỉ nhục. Chiều nay bốn bể mưa xám, ra đi anh vẫn một mình, cuộc sống anh không chấp nhận mà thương đến xót xa lòng. Đâu em miền đất xa xăm, đâu em khoảng trời thăm thẳm, qua những phố phường buồn nàn, hãy về đậu xuống vai anh, hãy về như cánh chim xanh ru những lời thơ đẹp nhất. Tia nắng mỏng manh thầm lặng, quyết không khuất phục bao giờ. Nhớ em như một giấc mơ, như trời xanh ngoài song cửa nhà tù, như trẻ con trong thế giới giả nua, lửa và hạt, ban mai và nước uống.